Xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã luôn quan tâm và đồng hành cùng Đẹp Đẹp Vlog. Bên cạnh việc tẩy tế bào chết cho mặt thì body cũng là một vùng da quan trọng và cần được một cái chế độ quan tâm chăm sóc hợp lý. Tuy nhiên nhiều người chỉ quan tâm đến cái việc chăm sóc da mặt mà quên đi chăm sóc da body. Chính vì vậy mà làm cho phần da cơ thể trở nên sần sùi thô ráp, thậm chí là bị viêm lỗ chân lông. Chính vì vậy hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn hai cách tẩy tế bào chết body ở nhà bằng những nguyên liệu tự nhiên, đơn giản, dễ tìm mà vô cùng hiệu quả các bạn. Hai cách này mình đã thực hiện thường xuyên trong một thời gian dài mà mình thấy nó rất là ok, nên mình sẽ chia sẻ cho các bạn để các bạn cùng làm đẹp với mình tại nhà nha. Các bạn chuẩn bị cho mình 3 thìa cám gạo, 3 thìa bã cà phê, 1 thìa dầu dừa và 1/2 bịch sữa tươi không đường nhé các bạn. Các bạn trộn tất cả các nguyên liệu này lại với nhau. Sau khi mình trộn đều tất cả các nguyên liệu lại với nhau thành một cái hỗn hợp như thế này thì mình sẽ đi tắm trước các bạn. Mình tắm sạch cơ thể bằng sữa tắm và nước ấm trước để cho cơ thể của mình được giãn nở các lỗ chân lông. Sau đó mình sẽ lấy cái hỗn hợp này mình massage đều lên tay các bạn. Mình massage đều lên cơ thể của mình từ 10 đến 15 phút. Vừa massage nhẹ nhàng, các bạn lưu ý là mình chà sát nhẹ nhàng, không chà sát quá mạnh nha các bạn. Massage nhẹ nhàng từ 10 đến 15 phút thì có bạn nói là massage 10 đến 15 phút lâu quá, ngồi ở trong đấy lâu quá thì mình có thể là mình vừa đi vô nhà tắm, mình vừa mang theo cái điện thoại, vừa nghe nhạc, vừa xem phim gì đấy các bạn. Thời gian trôi qua rất là nhanh, vừa tắm vừa thư giãn vừa làm đẹp da. Các bạn cứ chà sát như thế này, chà sát nhẹ nhàng tầm 10 đến 15 phút thôi các bạn. Và các bạn lưu ý là đây là nguyên liệu hoàn toàn là tự nhiên nên mình có thể thực hiện 1 tuần 2 lần nha các bạn. Tối đa 1 tuần 2 lần, mình không quá lạm dụng. Lạm dụng nhiều sẽ bị phản tác dụng nha các bạn. Rồi, sau khi mình massage toàn bộ cơ thể mình khoảng 10-15 phút thì mình sẽ tắm lại bằng nước ấm. Các bạn lưu ý là mình tắm lại bằng nước ấm nhé các bạn. Sau khi mình massage xong mình sẽ tắm lại bằng nước ấm. Sau khi mình tắm để rửa trôi, làm sạch tất cả cái hỗn hợp trên bằng nước ấm thì mình sẽ thoa lại bằng kem dưỡng ẩm cho body nha các bạn. Mình xức kem dưỡng ẩm ngay sau khi mình vừa mới thực hiện tẩy tế bào chết xong các bạn ha. Và mình chú ý là sau khi mình tẩy tế bào chết xong thì mình hạn chế đi ra ngoài. Rồi, như vậy là mình đã chia sẻ với các bạn xong cách tẩy tế bào chết bằng cách thứ nhất nha các bạn. Tiếp theo, cách thứ hai mình sẽ chia sẻ cho các bạn đó là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 5 thìa mật ong, 5 thìa mật ong và 3 thìa bột yến mạch. Các bạn trộn đều tất cả các nguyên liệu này lại với nhau. Sau khi mình tắm bằng sữa tắm xong, tắm bằng sữa tắm và bằng nước ấm xong thì mình sẽ massage cái nguyên liệu đã trộn đều này lên toàn cơ thể của mình khoảng 10 đến 15 phút, tương tự như cách 1. Sau khi mình massage xong thì mình sẽ tắm lại với nước lạnh hoặc nước ấm đều được các bạn. Các bạn lưu ý đối với cách 1 là mình bắt buộc phải tắm bằng nước ấm thì nó mới làm sạch được cái lớp dầu dừa bám lại trên da. Mình tắm bằng nước lạnh thì nó không có làm sạch được dầu dừa các bạn. Còn đối với cách thứ hai thì mình có thể tắm bằng nước lạnh hoặc nước ấm đều được. Tuy nhiên đối với cách thứ nhất thì tốn nhiều nguyên liệu hơn, phải dùng bằng nước ấm. Tuy nhiên thì nó lại rất hiệu quả đối với cái da bị viêm lỗ chân lông các bạn. Khi mà mình da bị viêm lỗ chân lông mà bị ngứa, mình chỉ cần tắm 1 lần thôi là mình đã thấy hiệu quả rõ ràng rồi. Giảm ngứa rõ rệt luôn, da sáng mịn, giảm ngứa. Mình tắm khoảng vài lần là da hết ngứa, hết viêm lỗ chân lông luôn các bạn.
Còn đối với cách thứ hai có một cái nhược điểm là nó khi mà mình massage cái hỗn hợp trộn đều của yến mạch và mật ong thì khi mà mình massage lên cơ thể của mình nó sẽ bị bết rít, khó thực hiện các bạn. Tuy nhiên cả hai cách đều rất là hiệu quả trong việc tẩy tế bào chết và chăm sóc da. Và các bạn lưu ý là khi mà mình thực hiện tẩy tế bào chết và mình tắm lại bằng nước sạch xong, mình lau khô người và sức kem dưỡng ẩm cho body lên ngay sau khi tắm xong luôn các bạn. Và hạn chế đi ra ngoài nắng khi vừa mới tẩy tế bào chết cho body xong. Như vậy mình đã chia sẻ cho các bạn hai cách để tẩy tế bào chết tại nhà hoàn toàn đơn giản và dễ thực hiện. Đó là hai cách mà mình thực hiện và mình cảm thấy nó rất là ok nên mình chia sẻ lại cho các bạn. Hy vọng video này sẽ hữu ích đối với các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.